Cuộc sống của người nghèo luôn là một chủ đề đầy tò mò và gợi cảm xúc. Gần đây, trên một diễn đàn quốc tế, có một người nước ngoài đã đặt câu hỏi, người nghèo Việt Nam sống như thế nào? Dĩ nhiên, đã có rất nhiều câu trả lời khác nhau cho câu hỏi này. Ấn tượng nhất trong đó là câu trả lời của một chàng trai trẻ đến từ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Đó là câu chuyện về chính cuộc sống của gia đình anh ấy. Cuộc sống từ khi còn là một đứa trẻ tới khi trưởng thành, có được một công việc ổn định. Vẫn còn nhiều khó khăn nhưng anh ấy nhìn nó với cái nhìn lạc quan, bình thản, cố gắng phấn đấu để mỗi ngày một tốt hơn. Chính cái nhìn lạc quan và cách lựa chọn sống, làm việc đầy tích cực của chàng thanh niên Việt Nam này đã đánh động trái tim của cộng đồng mạng trên thế giới. Họ đã gửi đến nhiều lời khen và ấn tượng tốt đẹp tới anh ấy. Những lời đánh giá, bình luận cũng như câu chuyện của chàng trai Biên Hòa thực sự mang lại rất nhiều thú vị, góc nhìn khác nhau về cuộc sống. Hãy cùng Việt Nam, những góc nhìn, đến với câu chuyện cuộc sống của chàng trai trẻ Việt Nam, cũng như khám phá các bình luận thú vị của cộng đồng mạng trên thế giới trước câu chuyện này nhé. Việt Nam, những góc nhìn. Tôi không thể nói thay cho tất cả những người Việt nghèo. Tôi xuất thân từ một gia đình nghèo, vì vậy hãy để tôi nói cho bạn biết chúng tôi sống như thế nào. Tôi đến từ Hải Phòng, một thành phố ở miền Bắc Việt Nam. Gia đình tôi sống ở nông thôn, gần biển. Bố mẹ tôi nuôi tôm, cua để mưu sinh. Trước đây cũng khá giả và cho chúng tôi cuộc sống sung túc, nhưng mọi thứ dần trở nên tồi tệ vì vấn đề môi trường. Chúng tôi phải trồng lúa, nuôi lợn, gà và làm công nhân xây dựng bán thời gian bên cạnh ngành nuôi tôm cua. Bố mẹ tôi thức dậy sớm, khoảng 4, 5 giờ sáng và cũng đi ngủ sớm vào lúc 8, 9 giờ tối. Đối với bữa sáng, chúng tôi có cơm và thức ăn thừa từ bữa tối hôm trước. Bữa trưa và bữa tối không có gì đặc biệt, bữa nào cũng phải có rau hoặc canh rau. Tôi nghĩ món này là đặc trưng của người Việt Nam. Chúng tôi sử dụng cả bếp ga và bếp củi để nấu ăn. Chúng tôi có chó để trông nhà. Vì vậy, về cơ bản, chúng tôi có thể tự cung cấp thực phẩm, ngoại trừ các sản phẩm từ sữa. Nó khá xa xỉ đối với tiêu chuẩn của chúng tôi. Chúng tôi chỉ cần tiền đi học, mua xe máy, hoặc xây, bảo trì nhà cửa. Khu phố của chúng tôi cũng vậy. Khi mọi thứ trở nên tồi tệ, chúng tôi đã bán một mảnh đất của mình để trả nợ. Những đứa trẻ được gửi đến trường với hy vọng có một tương lai tốt đẹp hơn và chúng sẽ hỗ trợ cha mẹ chúng khi chúng bắt đầu đi làm. Khi viết bài này, tôi không biết sự khác biệt giữa người nghèo và người giàu là gì, tôi chỉ biết cuộc sống nghèo khó. Bây giờ tôi đã có công việc, sống xa bố mẹ và tôi cũng nghèo, chỉ là khác bố mẹ thôi. Tôi là một kỹ sư, có cuộc sống tạm ổn với mức lương của mình. Tôi hỗ trợ bố mẹ bằng cách trang trải học phí và chi phí hàng tháng cho bố mẹ tôi. Vì vậy tôi không có nhiều tiền cho bản thân. Tôi không có xe máy, tôi đi lại bằng xe buýt công cộng. Hiếm khi đi du lịch, đi xem phim, đi ăn ở KFC, nhà hàng, vân vân. Đối với quần áo, tôi có giới hạn về giá và luôn cố gắng mua hàng giảm giá. Khi tôi quen với cuộc sống nghèo khó này và có một công việc kỹ sư là một giấc mơ trở thành sự thật với tôi ổn với cuộc sống này. Tôi hy vọng câu trả lời này là hữu ích. Cảm ơn bạn đã yêu cầu một câu trả lời từ tôi. Đó là cơ hội để tôi nhìn lại cuộc sống của mình và nghĩ xem chúng ta đang ở đâu. Một ngày nào đó bạn sẽ nhìn lại và thấy rằng bạn đã giàu có như thế nào khi xuất thân từ một nền tảng tự cung tự cấp. Làm việc cật lực để đạt được tiêu chuẩn cao, mất mát nhưng không đáng sợ. Nghèo có cái lợi, nhưng tự lập không dễ. Hiện nay tôi sống ở một vùng nông thôn, nơi mọi người nuôi gà và bò ở ngoại ô thị trấn của tôi, và tôi nghĩ thật tuyệt vời. Giá như hồi đó tôi biết mọi thứ như bây giờ. Tóm lại, tôi đã học được thế nào là đủ. Không mất quá nhiều để được hạnh phúc. Bạn đã có một tuổi thơ tuyệt vời. Đừng bao giờ quên điều đó. Tiếp tục hỗ trợ cha mẹ của bạn và giữ đất của bạn. Bạn sẽ nhận ra thế là đủ và có thể tạo lại thứ gì đó của riêng bạn trong tương lai. Tôi biết đây là về tình trạng nghèo ở Việt Nam chứ không phải ở thành phố New York, nhưng câu trả lời của bạn khiến tôi thấy rằng đôi khi những người nghèo có thể giàu có như thế nào. Làm tốt nhé! Nhiều công ty Việt Nam rất thích có nhân viên trung thực và viết tốt như bạn. Này, bạn có cảm thấy mình vẫn nghèo sau khi có công việc kỹ sư không? Không có sự khác biệt giữa giàu và nghèo. Điều quan trọng là ai sống trong hòa bình và hạnh phúc, người đó thực sự may mắn. Tôi thích câu chuyện của bạn. Malaysia đây. Đó là cuộc sống của tôi khi tôi còn là một đứa trẻ.
Những năm tháng đẹp nhất trong cuộc đời tôi. Chúng tôi nghèo về tiền bạc nhưng giàu có về cuộc sống. Ông bà tôi là nông dân trồng lúa. Chúng tôi có gạo riêng, gà vịt thả rông. Không ai trong số đó được nuôi công nghiệp. Thịt ngọt nhất từ trước đến nay. Ông tôi là một thợ săn và tôi lớn lên với chế độ ăn kiêng là thịt thú rừng. Chúng ngon đánh bại thịt bò Wagyu. Bây giờ con cháu tôi không biết gì về điều này và những câu chuyện của tôi chỉ là chuyện cổ tích. Vì vậy, đối với những người vẫn đang sống cuộc sống như vậy, hãy thưởng thức nó vì nó sẽ qua đi và chỉ còn lại những ký ức mờ nhạt. Tôi nghĩ với cách nhìn khiêm tốn của bạn về cuộc sống, bạn đối lập với từ nghèo. Cảm ơn vì đã chia sẻ. Câu trả lời thật cảm động. Tôi cũng xuất thân từ một gia đình nghèo ở vùng quê miền Trung Việt Nam, nên tôi hiểu được cuộc sống của những người nghèo như thế nào. Nhưng bạn luôn cố gắng hết sức, nỗ lực với hy vọng về một tương lai tươi sáng. Bây giờ tôi nhận ra rằng cách chúng ta sống, cách chúng ta quan tâm và cách chúng ta tận hưởng cuộc sống của mình quan trọng hơn việc chúng ta giàu, nghèo như thế nào. Tôi hài lòng với cuộc sống hiện tại của mình. Nhiều người sống ở nông thôn hoặc làng mạc cảm thấy rằng họ nghèo và thích sống ở thành phố hơn. Những cảm xúc như vậy tất nhiên là đương nhiên. Nhưng nếu bạn hỏi những người lớn ở độ tuổi 40 trở đi, họ sẽ nói với bạn rằng tốt hơn là sống ở nông thôn vì có nhiều đất để bạn làm nông nghiệp. Tôi tôn trọng phẩm giá của bạn và mức độ độc lập cao của bạn. Nghèo hay giàu không phải là số phận mà chúng ta có thể lựa chọn. Nhưng những gì chúng ta có thể chọn là lòng tự trọng, phẩm giá của chúng ta. Nó rất quan trọng trong mỗi con người. Câu chuyện của bạn là một mô tả rất tốt về cuộc sống ở đây. Tôi thích Hải Phòng và khâm phục tinh thần, thái độ làm việc của con người nơi đây. Tôi đã sống ở Hải Phòng được nhiều tháng và tôi thấy mọi người đang làm việc chăm chỉ và phát triển thành phố. Nó đã phát triển hơn so với năm 2012 khi tôi sống ở đây lần cuối. Tôi thấy các tòa nhà mới đang mọc lên và các khách sạn 5 sao nữa. Chúc may mắn với tương lai của bạn tại thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn bạn, 10 năm nay tôi thường xuyên đến Hải Phòng vì nó gợi cho tôi nhớ về tuổi thơ ở Singapore. Tôi đã có một số người bạn tốt và trung thành ở đó. Việt Nam đang phát triển và thế hệ trẻ như bạn, những người được giáo dục đại học và song ngữ, Việt, Anh hoặc Hoa là rất quan trọng đối với tương lai của Việt Nam. Có rất nhiều cơ hội phía trước bạn. Bạn phải chia sẻ trách nhiệm với cha mẹ và anh chị em của mình và gánh nặng đó sẽ nhẹ hơn. Hãy học thật nhiều, làm việc chăm chỉ và thông minh, mở rộng thế giới của bạn ở bên những người tốt. Chúc bạn tương lai tốt đẹp. Việt Nam cần thế hệ trẻ như bạn. Chúc may mắn, bạn của tôi. Bạn là ánh sáng cho cha mẹ của bạn, tiếp tục làm việc chăm chỉ. Tôi đánh giá cao rằng bạn đã đưa ra câu trả lời rất trung thực. Tôi đã sống ở Việt Nam 17 năm qua và theo kinh nghiệm của tôi, mọi người trông rất hài lòng với công việc của họ, bất kể họ làm gì. Nhưng hầu hết mọi người đều eo hẹp về tài chính vì họ có tinh thần trách nhiệm cao và quan tâm đến công việc. Nhu cầu của gia đình họ bị bỏ lại phía sau. Một khía cạnh tốt là họ không bao giờ cạnh tranh trong xã hội mà luôn nỗ lực để trở nên tốt hơn. Tôi yêu Việt Nam. Cuộc sống thật khó khăn, nhưng chúng ta sẽ làm cho nó tốt hơn. Tôi thích câu trả lời chân thành của bạn. Tôi đã đến Việt Nam vào tháng 12 năm ngoái, ở Buôn Hồ, Buôn Ma Thuột và tôi thích miền quê. Khi đặt chân lên thành phố Sài Gòn, tôi ngay lập tức không thích vì ai cũng muốn lấy tiền của tôi. Cũng có một số người tốt, những người muốn biết thêm về nước Mỹ và người Mỹ. Tôi thương con người thật thà khiêm tốn vì tôi không quan tâm người ta nghèo khó, tôi chỉ quan tâm đến tấm lòng nhân hậu đầy thiện chí với người khác. Vợ chồng tôi có thể về Việt Nam khi về già và sống bằng tiền lương hưu hàng tháng. Nhìn chung, tôi yêu Việt Nam. Là một người thuần chay, nó rất dễ ăn vì như bạn đã nói, ẩm thực Việt Nam luôn có rau và cơm. Câu trả lời hay. Tôi đã sống ở Việt Nam được 5 năm rưỡi, một số ở Biên Hòa, nhưng hầu hết ở Hà Nội. Bạn dường như là một trong những thế hệ mới đang đứng lên, những người trẻ muốn tiến lên phía trước. Họ suy nghĩ sâu sắc, làm việc chăm chỉ và họ có tiêu chuẩn đạo đức cao hơn mức trung bình. Họ ghét tham nhũng và họ nắm mọi thứ vào tay mình.
tôi thấy ngày càng nhiều người như vậy. Thế hệ mới đó là niềm hy vọng tốt nhất cho tương lai của Việt Nam. Bạn là người được giáo dục tốt. Bạn trung thực, biết chấp nhận thực tế nhưng vẫn luôn trăn trở. Thích câu của bạn, xem mình đang ở đâu và sẽ đi đâu. Chúc bạn thành công. Tôi đồng cảm với bạn, bởi vì bản thân tôi vẫn đang cố gắng làm việc để thoát khỏi cái nghèo. Nghèo không đáng sợ, chỉ sợ ý chí không đủ để chiến thắng bản thân. Chúc bạn và gia đình nhiều sức khỏe, may mắn. Phải rất vất vả mới nuôi được bố mẹ và em trai đi học. Nhiều người phương Tây giàu có thể học hỏi từ việc này. Tôi nghĩ bạn có một cuộc sống nghèo khó, nhưng bạn đang sống với cuộc sống giàu có mà không ai có. Tôi thích những lời thật lòng của bạn. Nhận xét hay. Chúng tôi rất vui khi biết miền Bắc đang sống một cuộc sống tốt và bạn được giáo dục tốt theo cách bạn mô tả điều kiện sống của mình. Cảm ơn vì câu trả lời đẹp của bạn. Tôi thích nhìn thấy tình yêu cuộc sống và tinh thần gia đình, cộng đồng. Nghèo đói ở khắp mọi nơi và nghèo đói ở Việt Nam không khác nhiều so với nghèo đói ở tất cả các nước trên thế giới. Thật khó để định nghĩa thế nào là nghèo thực sự. Ở Việt Nam, người nghèo được nhà nước hỗ trợ, được hỗ trợ bởi các tổ chức từ thiện, được tự do lựa chọn công việc để kiếm tiền và được khuyến khích làm việc. Bạn chỉ nghèo nếu bạn quá lười biếng. Thời tiết và khí hậu ở Việt Nam cũng không khắc nghiệt, nên mọi tầng lớp dù nghèo hay giàu đều có sự thoải mái để tận hưởng cuộc sống của mình. Bạn có thể nghèo về kinh tế nhưng không nghèo về tình cảm. Hay bạn nghèo về tình cảm nhưng lại giàu có về kinh tế. Điều quan trọng là bạn luôn có thể làm những gì bạn muốn. Tôi và chồng tôi kết hôn được 2 năm và chúng tôi sống ở Mỹ với con gái và một đứa con khác sắp chào đời. Quê hương của chồng tôi ở Hưng Yên và anh ấy sẽ kể cho tôi nghe những câu chuyện giống như câu chuyện của bạn về việc họ nghèo như thế nào. Và thậm chí cả thời anh ấy còn trẻ và ngôi nhà của họ được làm bằng cây và bùn. Tôi chuyển đến Việt Nam để sống với anh ấy và gia đình anh ấy khi chúng tôi mới bắt đầu hẹn hò. Cha mẹ anh ấy làm rượu gạo và họ có một mảnh đất để trồng lúa. Họ cũng nuôi gà, vịt và lợn. Thậm chí, có thời điểm họ nuôi lươn. Anh ấy sẽ nói với tôi rằng họ nghèo, nhưng với tôi không thấy như vậy. Tôi cảm nhận được tình yêu thương của một gia đình, và đó là điều mà tôi đã lớn lên mà không có, vì gia đình tôi ở Mỹ đã rối loạn như thế nào. Sự đơn giản của cuộc sống ở đó và tình yêu của cộng đồng mà họ dành cho nhau đã mở mang tầm mắt tôi. Tôi nghĩ có lúc anh ấy sợ tôi không muốn ở bên anh ấy nữa, vì trước đây anh ấy có bạn gái bỏ đi theo người đàn ông có tiền. Chồng tôi là một nhân viên rất chăm chỉ, và ngay cả khi có bằng cấp về kinh doanh và tài chính, anh ấy cũng khó kiếm được việc làm ở Việt Nam trong lĩnh vực ngân hàng. Anh trai anh là kỹ sư, và em gái anh làm việc trong một xưởng đóng giày gần nhà. Tất cả đều cố gắng giúp đỡ bố mẹ nhiều nhất có thể. Cuối cùng tôi đã quay trở lại Mỹ, sau khi chúng tôi phát hiện ra mình có thai. Tôi ở đó 3 tháng nhưng cơ thể tôi không thích nghi được khi mang thai ở đó. Đáng lẽ chúng tôi sẽ kết hôn ở Việt Nam nhưng giấy tờ khá khó khăn. Bây giờ chồng tôi làm việc ở đây nhiều giờ hơn so với ở Việt Nam chỉ để hỗ trợ chúng tôi, và vì vậy chúng tôi có thể quay trở lại Việt Nam sau khi tiết kiệm được một số tiền. Tôi nhớ Việt Nam và tôi nhớ gia đình anh ấy rất nhiều. Tôi nhớ rằng mặc dù mọi người đang gặp khó khăn, nhưng họ có cảm giác sống không giống như ở đây. Chúng tôi chỉ dành thời gian cho chồng tôi khi anh ấy về nhà khoảng 3 giờ để ăn tối rồi đi ngủ. Anh ấy cũng không thích ở đây, mặc dù anh ấy kiếm được gấp 3 lần số tiền anh ấy kiếm được ở Việt Nam. Có rất nhiều điều tôi không thích khi sống ở Mỹ, và chúng tôi dự định sẽ chuyển về nước để các con có cuộc sống tốt với gia đình và không quá vội vã như ở đây. Vì vậy, tôi đoán, điều tôi đang cố gắng nói là, với tôi, những gì mà các bạn coi là nghèo lại là giàu trong mắt tôi, bởi vì các bạn có nhau với cách sống đơn giản. Việt Nam, những góc nhìn. Cuộc sống không chỉ là về tiền bạc hay tài sản vật chất, mà còn là về những giá trị văn hóa, đạo đức và tâm hồn. Người nghèo có thể không có nhiều tiền bạc hay tài sản, nhưng họ có thể có những giá trị quan trọng hơn. Đó là sự chân thành, tình yêu thương, sự quan tâm và tận tụy trong cuộc sống. Những giá trị này có thể không được đánh giá bằng tiền bạc, nhưng về ý nghĩa, nó đáng giá hơn rất nhiều.
Khi người nghèo biết lựa chọn cuộc sống đúng đắn, họ sẽ không chỉ có tôn nghiêm của bản thân mà còn nhận được sự tôn trọng xứng đáng từ cộng đồng xung quanh. Vì đó là những giá trị vô giá mà không ai có thể mua bán được. Bởi vậy, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trân trọng và gìn giữ những giá tinh thần tốt đẹp. Vì cuộc sống đôi khi không cần quá nhiều, chỉ cần những điều đơn giản mà ý nghĩa.